Bây giờ chúng ta sẽ làm việc với nút nhấn và núm xoay encoder. Thì đầu tiên là về kết nối phần cứng. Ở đây chúng ta sẽ thử nghiệm với núm xoay encoder và một cảm biến chạm. Cảm biến chạm này thì thứ nhất là chân này là chân VCC, thì sẽ nối với VCC ở đây. Thì nguồn này được lấy từ chân này của Raspberry. Như trên hình thì nó là chân số 36 ở đây. Còn chân này của cảm biến là nối với lại mát. Còn đây là chân tín hiệu. Chân tín hiệu thì nối theo sợi dây này chạy ra đây vào chân này của Raspberry chân đây. Thì chân đó là chân số 20, nó là GPIO 15. Đó. Đây là về phần cảm biến chạm. Về phần núm xoay encoder. Núm xoay encoder thì có hai phần. Phần thứ nhất đó là nhấn xuống, là sử dụng hai chân này. Thì chân thứ nhất nối với lại mát. Chân thứ hai ở đây. Chân thứ hai ở đây thì nối một điện trở kéo lên VCC. Và tín hiệu nằm ở đây, kéo ra chân này. Chân này thì nó sẽ vào chân này của Raspberry. Đây chân này. Thì chân đó là chân GPIO 14. Phần thứ hai của núm xoay là phục vụ cho việc xoay trái xoay phải. Thì có 3 chân ở đây. Ở đây thứ nhất, thứ hai và thứ ba. Thì chân thứ nhất thì chúng ta gọi là chân A. Chân thứ hai là chân giữa này thì cho nối xuống dưới mát. Và chân thứ ba gọi là chân B. Thì chân A sẽ được kéo lên dùng điện trở 10 kg. Chân B cũng dùng điện trở kéo lên 10 kg và lấy đường tín hiệu. Chân A thì sẽ nối vào chân phía trên này. Còn chân B đây thì sẽ nối vào chân phía dưới này. Thì như vậy là chân A sẽ nối với lại GPIO 17, chân B sẽ nối với GPIO 16. Rồi, như vậy là về kết nối phần cứng. Chú ý là phải có điện trở kéo lên, nếu không là khi nhấn nút nhấn này thì cái nguồn nó sẽ đưa xuống mát thì có thể gây ra ngắn mạch. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần viết code. Bây giờ đầu tiên chúng ta sẽ thử với lại cái cảm biến chạm này. Như lúc nãy chúng ta đã nối cảm biến chạm này với chân số 15, GPIO 15 ở đây. Đây, từ đây chỗ này nối lên đây là GPIO 15. Nhưng trong Raspberry có nói có một tham số thứ ba là pin. Nó có thể là kéo lên hoặc kéo xuống. Nhưng nếu chúng ta không khai báo tham số này thì là nó sẽ để nổi, vì chúng ta đã dùng cái cảm biến chạm này
thì chúng ta không cần điện trở kéo lên hoặc kéo xuống gì cho cái chân này. Chúng ta sẽ khai báo một biến cho biết là lưu lại giá trị của cái lần chạm cuối cùng của cái cảm biến này. Đây là vòng lặp của chương trình. Nếu trạng thái này thay đổi thì chúng ta mới ghi nhận và cập nhật lại cái trạng thái cuối cùng. Sau đó là in ra. Như thế này. Và bây giờ chúng ta có thể chạy thử. Như các bạn thấy, nếu mà chúng ta chạm vào touch một thả ra touch bằng 0. Bây giờ chúng ta sẽ lập trình tiếp cho cái nút nhấn ở trên đây, nhấn xuống thì chúng ta sẽ biến button bằng, lúc nãy của chúng ta là nút nhấn được gắn với lại GPIO 14 đây. Vì cái nút nhấn này là được nối với một điện trở kéo lên, cho nên trạng thái mặc định ban đầu của nó sẽ là trạng thái on. Chúng ta khai báo theo đúng trạng thái mặc định ban đầu luôn. Copy phần này ra. Đây, bây giờ chúng ta thử chạy chương trình này, thử nhấn. Đó, như vậy trạng thái nút nhấn đã được thay đổi. Để touch. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành thử nghiệm với cái encoder, xoay qua xoay lại như thế này. Thì chúng ta có hai chân là gọi là chân A và chân B. Lúc nãy chúng ta nối chân A với lại GPIO 17.
và chân B thì sẽ nối với lại encoder chân tín hiệu B thì nối với chân 16 như thế này. Nếu mà chân encoder A thay đổi thì chúng ta sẽ đọc giá trị vào. Khi đọc giá trị encoder A xong, chúng ta sẽ đọc luôn cả cái chân B. Đọc luôn chân B vào đây. Và sau đó in ra giá trị của cả A và B. Đây là khi trường hợp mà chân tín hiệu A sẽ đi trước. Còn nếu trong trường hợp chân tín hiệu B đi trước, chúng ta cũng làm tương tự. Nếu mà chân B đi trước chúng ta cũng đọc chân A và cũng in ra hai tín hiệu như này. Bây giờ chúng ta sẽ chạy thử. Xóa hết. Xoay sang phải, xoay cùng chiều kim đồng hồ. Chúng ta có thể thấy đây là 10 00 01 11. Rồi chúng ta xoay ngược chiều kim đồng hồ. Đây, thì nó sẽ là 01 00 10 11. Như vậy, nếu như mà làm chính xác thì cần phải kiểm tra đủ 4 trạng thái như này thì mới xác định được là hướng xoay là xoay sang phải hay sang trái. Bây giờ chúng ta có thể xem như thế này. Bây giờ thử trường hợp xoay cùng chiều kim đồng hồ. Các bạn có thể để ý thấy là đường màu cam đi trước và đường màu xanh dương đi sau. Rồi xoay ngược chiều kim đồng hồ là đường màu xanh dương đi trước, đường màu cam đi sau. Đây, ngược chiều kim đồng hồ, ngược chiều kim đồng hồ, cùng chiều kim đồng hồ, cùng chiều kim đồng hồ. Vì đây nó có nhiễu của cái touch nữa. Đây, touch, nút nhấn. Đó, đây là cùng kim đồng hồ, còn đây là ngược chiều kim đồng hồ, cùng chiều, cam đi trước. Nhìn ở đây, xong cuối cùng này màu cam đi trước rồi tới màu xanh dương, ngược chiều kim đồng hồ, màu xanh dương đi trước rồi tới màu cam. Rồi chúng ta có thể phân tích như thế này. Đây là xoay cùng chiều kim đồng hồ,
Nếu trải qua đủ 4 trạng thái như này, 10, 00, 01, 11 thì là quay cùng chiều kim đồng hồ. Đó. Còn ngược chiều kim đồng hồ, đó, trải qua 4 trạng thái là 01, 00, 10, 11. Thì dựa vào các trạng thái này, chúng ta có thể lập cái state machine để cho nó trải qua đủ 4 trạng thái như này thì mới xác định là nó đã quay theo hướng nào. Đó là cách chính xác nhất. Rồi, thì về căn bản chúng ta hiểu nguyên lý của nó như thế. Còn khi làm việc thực tế thì các nút nhấn và encoder này có hiện tượng gọi là hiện tượng rung về điện từ. Tức là nó không luôn luôn nó trải qua các trạng thái như này, mà nó có thể là nhảy rất nhiều trạng thái khác nhau. Ví dụ như là khi nhấn này nó không đơn thuần là 0 và 1, mà nó có thể là 010101 rất là nhiều lần. Thì với hiện tượng như vậy thì có thể là khử rung bằng phần cứng hoặc là khử rung bằng phần mềm. Thì những chủ đề đó thì chúng ta sẽ nghiên cứu sâu hơn ở những video sau này. Xin cảm ơn các bạn.